Hi. Welcome to Oakland. Good, good. How's it going? How How you doing, sir? thought Terry about Wiley. All right, good to see you. Oh, you went to the game? Yeah. Good game. Yeah. Can I talk to you guys? How's it going, man? Terry Wiley. Okay. Stefan. Cái substation này anh là được ưa chuộng nhất ở những cảnh sát Oakland. Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình PhoBolsaTV, tôi đang có mặt ở thành phố Oakland, miền Bắc California sau một chuyến bay rất ngắn, hơn 1 tiếng đồng hồ mà thôi, vào sáng nay. Trong thời gian gần đây, trên các phương tiện truyền thông chúng ta nghe rất nhiều những cái vấn đề liên quan tới an ninh ở thành phố Oakland. Tất nhiên có nhiều nơi khác nữa, nhưng thành phố Oakland trong thời gian qua nghe rất nhiều, đặc biệt là ngay khu vực mà tôi đứng đây, đó là khu vực Little Saigon của Oakland, nơi có rất nhiều cơ sở thương mại của người Việt ở đây. Người ta nghe tới những vụ cướp, bắn, giết rất thương tâm, và từ đó các doanh nhân ở Little Saigon đã lên tiếng rất nhiều. Trong vài tháng gần đây thì tình hình nó cũng đã đỡ đi nhiều. Ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh sẽ nói chuyện với ông Terry Wiley, là một người đang tranh cử vào chức vụ công tố viên, là một chức vụ có thể nói là sẽ ảnh hưởng rất nhiều vào cái vấn đề liên quan tới vấn đề an ninh, an toàn cho khu vực này. Ông tranh vào chức vụ công tố viên của quận hạt Alameda, trong đó có bao gồm thành phố Oakland. Thank you very much for talking with us today. I'm gonna speak in Vietnamese, and Jim gonna translate for us. Okay. First, could you tell a little bit about yourself, please? Okay. Hello, everyone. My name is Terry Wiley, and I'm the Chief Assistant District Attorney with the Alameda County District Attorney's Office. And you know, in Alameda County, our biggest city is the city of Oakland. Tôi là Terry Wiley, tôi là phụ tá công tố viên cho quận hạt Alameda, và thành phố Oakland là thành phố lớn nhất trong quận hạt Alameda. And I'm running to be the next District Attorney of Alameda County. Và tôi đang ra ứng cử làm công tố viên cho quận hạt Alameda. I've been with the District Attorney's Office for 32 years, so I bring a lot of experience. Tôi đã làm việc với quận hạt quận hạt Alameda rất là nhiều năm. And what I want to do is be a voice for change, so that communities like Little Saigon are a lot safer in the future than they are today. Và cái ý tưởng và cái động cơ mạnh nhất của tôi là tôi muốn làm một công tố viên và đại diện cho Little Saigon để Làm cho nó an toàn hơn. Dạ, đem đến những cái an toàn tốt nhất cho Little Saigon. And it's important that the next District Attorney of Alameda County have experience. As I said, I've got 32 years experience. I've held 21 different positions in the District Attorney's Office. Và rất là quan trọng là trong cái kinh nghiệm của tôi làm trong 32 năm, thì tôi sẽ đem những cái kinh nghiệm đó để đem lại những thay đổi cho thành phố Oakland và Little Saigon. You said you want to bring change, make it safer for Little Saigon. Can you describe the problem that Little Saigon facing right now, especially a few months back there when it's go a lot on the news? Yeah. So, you know, when I decided to run for district attorney, one of the first places I came and took a tour of is Little Saigon. Khi mà tôi quyết định ra ứng cử làm công tố viên cho quận hạt Alameda, thì cái nơi đầu tiên mà tôi đến thăm viếng là Little Saigon. And I was surprised at the level of crime that the businesses and the people that live in Little Saigon
have had to deal with. Và khi tôi đến đây thì tôi rất là ngạc nhiên, rất là bỡ ngỡ với khi thấy những cái tình cảnh và những cái việc mà không hay và việc bạo động của những doanh nghiệp và dân cư ở Little Saigon phải chịu đựng. I met with a lot of the business owners who today, some have to close their businesses as early as 2 o'clock in the afternoon and on average at about 5 p.m. because of fear of violence, fear of being robbed, and just very high crime levels that we're going to put a stop to it. Và khi tôi đến đây thì tôi thấy tận mắt những doanh nghiệp ở Little Saigon phải đóng cửa sớm như là 2 giờ hoặc là 5 giờ, và cái đó làm cho tôi rất là quan tâm, và tôi muốn phải bằng bất cứ cái nào phải thay đổi cái tình thế đó ở Little Saigon. What can you do to change that situation? Ông có thể làm gì để mà có thể thay đổi tình huống như vậy? Right. Well, I think one of the changes has already begun in that now the Oakland Police Department has a new substation here in Little Saigon. So there's a much greater police presence in Little Saigon. And in speaking with a lot of the business owners and the people who live in the community, people are beginning to feel a lot more safe than they did 4 months ago. Trong một thời gian ngắn, trong vòng 4 tháng mà tôi thấy tình hình đã biến đổi tốt hơn. Buổi trước khi mà tôi đến đây là Little Saigon hiện giờ đã có một cái sở cảnh sát kêu là substation, và sở cảnh sát này trong vòng thời gian ngắn đã đem lại sự yên tâm cho những doanh nghiệp ở đây, tại vì cảnh sát ở đây làm việc có mặt ở cộng đồng này thường xuyên. And this is just a start. We really do need even a greater police presence in Little Saigon because we want to see what we've started here through the Oakland Police Department having a stronger presence. We want to see that expand and have a broader impact on the whole community of Little Saigon. Và sự có mặt và hiện diện của cảnh sát ở Little Saigon đây là chỉ là một bước đầu thôi, và chúng tôi nghĩ là sẽ có nhiều cảnh sát, sẽ có nhiều cảnh sát làm việc ở đây hơn nữa để họ có thể bảo vệ Little Saigon, để cho những doanh nghiệp được hoạt động trở lại bình thường. You described the situation is so bad before. People have to close their business as early as 2 or 5. Mm-hmm. What is the reason? Why? Why is in the U.S. That people have to live in that kind of condition? Yeah. Why it's happening Yeah. in Oakland for a long, long time like that? Yeah. That's a great question. I think that when you look at the crime situation in Oakland, and you look at what folks have had to deal with over the years, well, that's why I'm going to be a new voice. I'm going to be a new voice in that what we've had to tolerate in the past, we are not going to continue to tolerate the crime levels, and we're going to do something about it. We're going to continue to demand that the Oakland Police Department hire more police officers to police this city. Right now, we have about 620 police officers. And to really properly police this city, you need at least 1,000 police officers. Thưa anh, rất là cảm ơn anh đã hỏi câu hỏi đó, và tôi sẽ trả lời như vậy là những cái việc bạo động mà các anh đã thấy thì nó liên hệ đến cái chuyện là thành phố Oakland không đủ cảnh sát để họ làm việc và họ kiểm soát những cái khu mà phá hoại và bạo động. Cảnh sát hiện giờ Oakland họ chỉ có khoảng chừng 620 người thôi, thì ở một cái thành phố như vậy họ phải cần cả trên 1.000 người cảnh sát để làm việc, và mới có đủ sức, thành phố Oakland mới có đủ sức để chống lại những cái chuyện bạo động trong thành phố của họ. You mentioned about the one of the reason was the tolerance. What is exactly the tolerance that you're talking about? Is this are you meaning about the catch and release policy that been like criticized a lot by people, or what kind of tolerance that come to this situation? Well, the tolerance I'm talking about is that
I've been with the district attorney's office for 32 years. And in all 32 years, the Oakland Police Department has been understaffed. They've never had enough police officers to properly police the city. And it's time that the city of Oakland, the mayor and the city council put a higher priority on crime and stopping crime. And that's what I mean by the high crime levels have been tolerated because they have not put a higher priority on properly funding and resourcing the police department. Vì thành phố Oakland trong thời gian tôi làm việc 32 năm ở quận hạt Santa Clara và ở quận hạt Alameda và Oakland thì thành phố Oakland, nhất là ở phần bên lãnh đạo của bên thị trưởng và nghị viên thành phố, họ không coi cái chuyện quan trọng, họ không có đặt cái chuyện quan trọng trong cái việc mà chống lại bạo động, tại vì họ không có đủ ngân sách cho cảnh sát. Và tôi nghĩ là chuyện quan trọng nhất mà tôi phải làm là vận động để cho chúng tôi có thêm ngân sách để thành phố Oakland có đủ cảnh sát để làm việc và kiểm soát việc bạo động ở đây. And I'll give you one other example of how there's a lot of government waste in the city of Oakland. The auditor's office just did an audit of the $69 million that the city of Oakland invested in dealing with the homeless problem. And they found that for the $69 million, they found that the city of Oakland did nothing to improve the homeless situation after spending $69 million. I mean, that's just a lot of government waste. Yeah. Và tôi nói thêm nữa là về vấn đề thất thoát ngân sách, ví dụ như việc 69 triệu mà thành phố Oakland đã chia ra để giải quyết vấn đề vô gia cư ở đây, thì theo tôi biết là không kiểm soát được và cũng không biết cái kết quả của cái số tiền 69 triệu đã đạt được kết quả gì, và tôi thấy chuyện đó rất là bất công cho thành phố Oakland. So as I understand, one of your solution is put more police on the street. Besides that, is there anything else like what you're going to do with the criminal that you catch? Yeah. Is there anything improving from this situation? So there's a couple of things that we're planning to do. One, let me say that the crime rates in Oakland are unacceptable. Right now, we're on pace to have nearly 130 murders for the year. And that's unacceptable when we have 14 cities in Alameda County, and the next closest to Oakland is the city of Hayward, which only has 6 homicides. Theo tôi, chuyện mà tôi không chấp nhận được là thành phố Oakland năm nay đã có 130 vụ giết người, trong khi một thành phố kế cạnh Hayward chỉ có 6 vụ giết người thôi. Thì chuyện đó là cần phải giải quyết rất là gấp. So what we're planning is we are going to create a new unit inside the district attorney's office where we're going to have 8 prosecutors that are dedicated to dealing with the individuals that are committing the murders, the robberies, and carjackings. Trong một trong những cái việc mà văn phòng công tố của tôi là phải bắt buộc phải làm là lập ra một cái văn phòng chuyên theo dõi và điều tra vụ giết người, vụ cướp bóc và vụ cướp xe. Và cái người công tố viên đó là phải là một cái người đóng vai trò là phụ trách về cái văn phòng đó. Because it is the violent crime that has so many people in the city of Oakland who feel less safe today than they did just 2 years ago. Chúng tôi phải giải quyết những cái việc mà bạo động như vậy để đem lại sự yên tâm cho người dân ở thành phố Oakland và Little Saigon. Back to Little Saigon, where we are standing right now, right here. Even if I just arrived and I already talked to a few people here, they are very happy that the situation kind of improved after there is the police station here. My question is,
Is this going to be a permanent improvement, or is it going to be back to previous situation after all of the election finished? Yeah. Well, one thing that I'm going to promise the citizens of Oakland is that I'm not just here because I'm running in a political campaign. I have people in the Vietnamese community that I know, love, and care about. And I know that they care about this community, so I'm going to be here. And I'm going to always be a voice that if there is some pullback, all they have to do is come talk to me, and I will be a loud voice to make sure that there's always a strong police presence in this community, and that if there are any problems, I'll be my door is always going to be open to Little Saigon and everyone in this community. Thưa ông, vấn đề như ông vừa nói là theo tôi thấy là Little Saigon sẽ tiếp tục chuyển biến và mọi việc sẽ tốt hơn như hồi xưa, và cái cửa của văn phòng tôi lúc nào cũng sẽ mở để cho doanh nghiệp và dân cư ở Little Saigon có thể làm việc và liên hệ với chúng tôi bất cứ lúc nào. Và tôi nghĩ là sẽ không có cái chuyện mà trở lại như xưa, tại vì tôi là công tố viên và tôi sẽ tiếp tục bảo vệ Little Saigon trong những năm tới đây. As I understand, the situation improved right after Vietnamese business here speak up and talk to the people, have the power, and also talk to the press. Yeah. Should they continue to fight for their rights in the future? Yes, I think that what has happened in Little Saigon in terms of there now being a police substation and having a greater police presence, it's because the Vietnamese community got together and spoke up in one voice, demanding greater police protection. You know, the city of Oakland charges each individual more taxes than any other city in this county, and they deserve proper police protection. And if you're not receiving it, then this is a prime example of how everyone standing up together and demanding protection can make a difference. Because the reality is now people feel a little more safe today than they did yesterday. Thưa ông, về vấn đề an ninh mà ông đã thấy Little Saigon đã có và khá tiến bộ so với những tháng trước là nhờ cộng đồng Việt Nam đã rất là đoàn kết và mọi người hợp lại và đòi hỏi cái quyền lợi, đòi hỏi thành phố Oakland phải bảo vệ họ tốt hơn. Nếu ông biết là thành phố Oakland á, họ tính tiền thuế mỗi đầu người rất là đắt, rất là cao so với những thành phố khác, và chúng tôi nghĩ là cái việc mà cộng đồng Việt Nam phải to tiếng và phải nói là phải đòi hỏi cái quyền lợi của họ, cái đó là cái việc rất là tốt. What would they do specifically to keep this situation getting better and better, getting Oakland become like a better name in the nation? Well, you know, the thing that people have to understand, you know, the beauty of Oakland is that it is a very diverse, beautiful city, and it's important that everybody play their part in making this continue to be a beautiful city, and that everybody feels safe in the city. And so, and we don't want the Vietnamese community to feel that they are alone. Theo tôi nghĩ là thành phố Oakland theo tôi là một thành phố rất là đẹp và nhiều sắc dân sống rất là vui vẻ ở đây. Nhưng để mà thành phố Oakland càng ngày càng tiến bộ thì tôi nghĩ là những doanh nghiệp và người dân cư trong Little Saigon tiếp tục đưa lên tiếng nói của mình và đòi hỏi cái quyền lợi của mình và đoàn kết. Nhờ những tiếng nói đó thì thành phố Oakland mới tiến bộ được. And that we care about the Vietnamese community in Little Saigon, and we're going to be here to support them in any way that we can. Và chúng tôi rất là quan tâm
về những cái hoàn cảnh hay là những cái chuyện bạo động trong Little Saigon, và văn phòng của tôi và chính tôi sẽ có một cái trách nhiệm rất là cao để tiếp tục cái việc làm để làm sao bảo vệ Little Saigon và thành phố Oakland. Last question. Oakland been like a really, I'm sorry, really bad name to many Vietnamese here and everywhere else. Yeah. But right now it's on the way to getting better. So as a future DA of this area, what can you tell the Vietnamese living here as well as everywhere in the U.S. and further everywhere in the world? Yeah. Well, you know, ideally, okay, my goal is that should I be blessed to be the next district attorney of Alameda County, that 1 year from now, with my leadership of the district attorney's office, that everyone in Little Saigon feels more safe. But it's going to take a partnership. It's going to take a partnership of the district attorney's office with the community of Little Saigon, the police department, the city of Oakland, and all of its pieces. Thưa ông, 1 năm nữa thì tôi hy vọng là nếu tôi trở thành công tố viên của quận hạt Alameda thì tôi nghĩ là Little Saigon cái tình cảnh ở đây nó sẽ an toàn và tiến bộ hơn nữa. Tôi rất tin vô điều đó. Nhưng để mình đạt được cái ngày đó thì tôi kêu gọi dân cư và doanh nghiệp Little Saigon tiếp tục lên tiếng nói với thành phố Oakland và với văn phòng của tôi để cái sự tiến bộ nó càng ngày nó càng thay đổi và tốt hơn cho mọi người. And I think that's how I want to see myself measured, is do you feel more safe a year from now than you do today? Và một câu hỏi là quý vị có thể đặt ra là trong 1 năm nữa là tôi có an toàn, hôm nay cộng đồng tôi và chính tôi có an toàn hơn 1 năm trước hay không? Thì tôi nghĩ là quý vị và các bạn sẽ trả lời đó là đã tiến bộ và tốt hơn năm trước. Thank you so much. Thank right. you. And I wish you all the luck with your candidacy. Thank you. And I hope like everyone in Oakland gonna be a lot safer Yes. 1 year from today, and Yes. people from everywhere gonna consider Oakland a great place to come and visit. Absolutely. It's going to be a new day in Oakland. Thank you. Thank you so much. Okay. All right. Hey, thanks a lot. Thanks. All right. Đó chính là cái câu chuyện chúng tôi vừa mới có với ông Terry Wiley, một ứng cử viên, và như vậy thì hy vọng cái tên của Oakland nó sẽ không phải là một cái tên mà mọi người gắn liền với những sự bất an, mất an toàn, mà trong tương lai nó sẽ trở nên một cái tên mà nhiều người mong muốn được gần gũi, mong muốn được tìm tới.